Thưa các bạn kính quý, tôi xin dâng các bạn một tản văn với tiêu đề Tuổi Cầu Vồng Đã Qua. Ngày chớm hạ, cơn mưa rào vừa chợt đến đã chợt đi, nắng lại ửng lên, trong khi vô vàn bụi nước li ti chưa kịp rớt xuống mặt đất. Nếu lúc này có người phương xa vu vơ hỏi nơi bạn đang nắng hay mưa, mình sẽ nói cảm ơn bạn, quê tôi đang vừa nắng vừa mưa bạn ạ. Sau cơn mưa mùa hạ, cỏ cây, hoa lá được tắm gội sạch sẽ, tinh tươm. Từng chiếc lá loang loáng nước như những ánh nhìn trong cõi hư vô. Mỗi chiếc lá một ánh nhìn rất khác. Tôi lơ đãng về phía cầu vồng khi lũ trẻ bất chợt reo lên: "Ơ, cầu vồng đẹp quá kìa!" Thoắt chốc, bảy sắc cầu vồng tan biến đi. Vậy mà trên khuôn mặt mỗi đứa trẻ hãy còn rạng rỡ và thích thú như chúng vừa được tặng một món quà gì ưng lắm. Bỗng dưng tôi thầm hỏi mình, từ bao giờ mình không còn hưng phấn như lạc vào miền cổ tích thần tiên mỗi khi nhìn thấy cầu vồng nhỉ? Không biết nữa, không nhớ nữa, niềm hưng phấn tan loãng nơi nào rồi. Chợt nghĩ lang mang, nếu ai đó vô tình hỏi còn nhớ lần đầu tiên trong đời nhìn thấy cầu vồng, ta cũng chịu mất thôi. Thủa lên năm lên ba, khi đứng trước hiên nhà, trong vòng tay của ba, của mẹ, bên cạnh chị, cạnh em, hay khi lớn hơn chút nữa, giữa buổi chăn trâu, cắt cỏ ngoài đồng xa, cơn mưa rào bất chợt ào đến làm quần áo sũng nước. Thế mà vẫn cùng bạn bè chạy phăm phăm về phía cầu vồng, chạy mãi đến khi cầu vồng tan biến đi. Thế nhưng cũng có lần chân cầu vồng mọc đúng vùng chúng tôi đang cắt cỏ, sắc màu rất mờ nhạt như ảo ảnh, không hề rõ nét như nhìn từ xa, nhưng cũng đủ khiến tâm hồn thơ dại thăng hoa, muốn bay lên cùng cầu vồng. Hay là lần đầu tiên ta nhìn thấy cầu vồng là cơn mưa mùa hạ, chợt đến khi mình đang dắt tay nhau đi trên đồng cỏ xanh miên man, áo quần hai đứa cũng sũng nước, nhưng hai nụ cười vẫn loé loé vì có sắc nắng. Không nhớ nữa, lần đầu tiên trong đời nhìn thấy cầu vồng, không nhớ nổi là từ bao giờ. Nhưng ngày xưa, mỗi lần nhìn thấy cầu vồng, trong lòng đều reo vui, tiếng reo thanh thản và trong veo. Ôi, tiếc sao tuổi cầu vồng một thời đã qua. Thưa các bạn, để khép lại clip này, xin mời các bạn nghe bài thơ tình Cầu Vồng Của Em đăng trên trang Ô Cửa Sổ của tác giả Huỳnh Minh Nhật. Cầu vồng của em. Một chiều nào nắng lẫn vào mưa, trên phố đông xe đã thưa dần, mưa rơi thêm chẳng chút ngại ngần, anh cùng em nghỉ chân hiên vắng, nhìn cầu vồng rồi em thầm lặng, nắm tay anh nũng nịu hỏi rằng, sao em thấy cầu vồng kia đó có ba màu chứ bảy đâu anh? Em chỉ thấy một khoảng màu xanh là con đường cùng anh đi tới, ở bên kia sắc đỏ cuối trời là những lời âu yếm cho anh, rồi màu tím nhẹ nhẹ mỏng manh là màu của tình yêu em đó. Anh nhìn đi, hãy nhìn thật rõ, chỉ ba màu có phải không anh? Anh cười rằng có phải trong tranh cầu vồng của tình yêu mình nhỉ? Em tựa vai nhẹ nhàng thủ thỉ, có mấy màu cũng chỉ yêu anh. Chúng tôi xin chân thành cảm tạ
các bạn lại bớt chút thời gian ghé xem. Thân ái, kính chào các bạn.